ole tun tum chu Adobe InDesign kan en ho la don ni tuna kan en ho tura hian thil ho deuh mai table kan no siam ta interior table siam na enanga chuan a header row ti tiang kami and repeat thei tura ti dan le automatic numbering chu te chu kan don ni a next video wa Adobe InDesign te kan siam le ni chuan cache memo siam dan kan en ho don ni kan honga Adobe InDesign hi cái mà chúng tôi sẽ hiện cái save size A4 anh mấy hay default thì nghĩa là đàn tổ được chú thế là lần đôi nghĩa là mọi người ta này click đến người ta control để ổn cái này hiện anh view ở khan actual size cái này tại tại hiện ổn chắc cái này fit page in window thì thế fit spread in window thì ổn chắc cái này nhưng khan control để ổn cả actual size ba ngày cái này size ba ngày khan như vậy table hi check thì đàn ông này em này thế tiếng cái lúc ta tiếng anh text box mình khắc vào xiên ta thế ta table này cái thị trường table này ấn gì ở chung text ang đâu khăn anh sai text ang đâu rất cả như sao tốc hiện kết các cái anh còn đợi thế rồi để làm lại hiện không như chỉ cần triệu đồng sẽ check em bị text typing tool select được hiện em bị selection tool mang hình đi trên thì hiện tại hiện anh chưa nói mấy mấy serial number kan lo ta name address father's name kan lo ta address phone number kan lo ta ni chuan ta hian number khatin ti khati lo ta ni chu khati ti lo khan ti na don ni he ta hian sai ba kan lu tanga bulleted and numbered list ti hian apply numbers kan tiang chuan properties sa heta kan lo palu chu properties sa kan le lenga heta options sa kan lu tanga tiran zia chuan hei heta dot hi 1 so kami ko ka du lo ta phải đi rồi hiền space các cái tiếp khăn quần lâu chẳng có ngá đây là copy ang thì hiền ta select all các cái copy ta giúp thả thì ta shift được chúng ta top bộ được hàn cái thể ta này shift được chúng top cái thể lệ ta cái face sang cái này là ông này ông mới rồi chút internet tại hiện là lục riếu đã này chú anh car sao zo về lại ta này hay tiền tỷ là tỷ rất đông tới đến sông đậy rồi là typing tool ta select ngay tìm cái tiệm chú anh theo hiện center là ấn trước bằng control lệ shift lệ C cái này á đấy tên ấn cái này đây có control shift lệ C ở rồi chú hey hẳn tay là chúng không biết phải em ta này là gì chú nó mi khá frame cái này mấy này frame đây nhỉ frame edge không cả hey control edge off on cái tiếng cái này ấn giữa chuan cái kia cái tiếng hiền kì cái này thì hiền lại tập cả chiang thì em chỉ hiền text frame đã exit như thế phải định mình chỉ cái này chia này chuan cái bùi cái select top
chuan ka click thì anh được pon cái trong hình cái lụt thì okay này table set about there text at there anh được phát thì nhỉ cái trong pon table option set trên table set about there set option set text at cái lụt thì text at cái lụt tầng chuan vertical justification là yên center at cái dangah thì là lâu lai rất đồng cái copy lên cái paste lên tại hiện cái để thẳng tiền thì khá là lâu người ta nhỉ chuan in hi thì khá chuan cái rất thiếm tổ ta 5 the thing đi thế thì cái đặt thật về trên hàng element rồi mà sẽ hết gì ngay tại cái logo rất nhiều cái lần đặt về liền là chuyện tên lần đặt tập bằng table á convert rows để into header thì khan cái thể ta này chuan tại option này hiển tập trên thì hiển and the answer table setup bằng lưu toán headers and footers are hiển từ lệ post per frame nên không tầm ý tại cái kiện kaka thì cái gì cũng thế á chuan frame này này lâu ổn tuổi chỉ thế cái ta thì hiển control A cái sẽ bút on mà ya control alt le C ya ini zia chuan check menu là lưu ta fitting up fit frame to content thì control alt le C thì khan content chúng ta đang sử khan thì mình làm mấy đoạn ta này chuan in hay cái bột sau thì cái đủ chuan thì hiện hay bột thì hiện như thế á select các phương án xuống rồi mình sẽ đánh đạo top á cái gì thì này ra thì khan mà sẽ bật chậu thì ở luôn cái lâu đủ chuan thì cái tiếng cái lưu tăng bật chỉ thì hiện hay là tổ khai hay là cái chuyện ăn rất là ăn nữa rồi trước có là ngại hiền thắng chuyện đòn tài này thì hay bị bật thay đắng làm bi cái này chuan vẫn bị giết liền hay bị bật gì ví dụ từng ơn bằng chiên rồi mình rồi dựa khi là lên tổ là tổ theo tiêu này rồi ở đây cũng từ sau chắc là nó vẫn vô vô hiến rồi không lên vô để cái đủ chuan thì cái fill rồi thì hiện fill bản chỉ hiện nó cái đại đẳng lưu ta những cái đồ fill ta tin ta hiện tiền lệch đã thấy là cái được thâu được ta anh bị độ cuốn thì là một thể cái nó sẽ lệch ơn ta thì hiến lại thể hiện cell option sa text sa lại hiện stroke and fill sẽ hiện cell fill up cái lưu ta tiền cái năng rất là này hàn thì buổi chưa cần lâu thì dùng xuống thể toàn mấy đòn ta này thì khai next video ở chuan khai số một xiển đàn cái này hậu vòng next video là cái gì trụ đòn nhỉ